Cuối tháng bạn ngồi thẫn thờ nhìn vào bản sao kê thẻ tín dụng dài dằng dặc. Đôi mắt bạn khựng lại. 14,99 đô la, gói thành viên của một cái app học ngoại ngữ cài từ hồi năm ngoái. Giật mình nhận ra đã hơn 6 tháng rồi bạn chẳng buồn mở cái app đó lên lấy một lần. 6 tháng nhân cho 15 đô la, gần 100 đô la rớt tòm xuống cống mà bạn mày may biết. Bạn tặc lưỡi tự nhủ, không sao, mình sẽ hủy nó ngay bây giờ. Bạn lôi điện thoại ra, mở cái app đó lên. Bạn gõ ngón tay vào mục cài đặt. Không có nút hủy. Mở mục tài khoản, vẫn không thấy nút hủy. Bạn bực mình, mất 15 phút lên Google gõ dòng chữ cách hủy đăng ký app này. Một diễn đàn mách bạn phải mở trình duyệt web trên máy tính để hủy, không cho hủy trên app điện thoại. Lóc cóc mở laptop lên. Trang web hiện ra một thông báo lạnh tanh. Để hủy dịch vụ, quý khách vui lòng gọi vào đường dây nóng trong giờ hành chính. Bạn nhấc máy lên gọi. Một con robot có giọng nói êm ái rẻ tiền bắt bạn gõ 4 mã số định danh, rồi nhét màng nhĩ của bạn vào những bản nhạc chờ saxophone rè rẹt dài đằng đẵng. 15 phút trôi qua, bạn không gặp được nhân viên nào cả. Đầu óc bạn căng ra, công việc sếp gọi thì đang dí sát đít. Cuối cùng, bạn thở dài, cúp máy cái rụp. Bạn tự nhủ, thôi mà mẹ nó, 10 mấy đô la để cuối tuần rảnh rồi hủy luôn một thể. Và điều gì tiếp tục xảy ra khi tới cuối tuần? Bạn lại quên và lại dâng máu cho chúng. Chúc mừng bạn. Vào chính cái khoảnh khắc bạn thả chiếc điện thoại xuống và bỏ cuộc, bạn vừa chính thức trở thành con mồi ngoan ngoãn nhất, béo bở nhất, bị hút máu hoàn hảo nhất của một ngành công nghiệp tỷ đô. Ngành công nghiệp thao túng có tên là khách sạn rán. Tại sao lại gọi là khách sạn rán, Roach Motel? Thuật ngữ này ám chỉ một thiết kế sinh học cực kỳ thâm độc. Cánh cửa để đi vào cắm thiết bị bẫy thì rộng thênh thang và thơm phức. Nhưng khi con rán đã chui vào trong hộp, lối ra lập tức bị đóng sập, răng cưa kẹp chặt, không có cách nào chui ngược trở lại. Bọn tài phiệt công nghệ thung lũng Silicon đã lấy đúng triết lý bắt rán này để thiết kế ra những cái giao diện app nhằm bào mòn túi tiền của bạn. Nếu bạn để ý, lúc bạn đăng ký mua gói dịch vụ, quá trình đó mượt mà đến mức ma quái. Font chữ to đùng, màu sắc rực rỡ, chỉ cần quét cái ID khuôn mặt trong chớp mắt, mọi khâu trừ tiền đều tắp lự xong xuôi. Quá trình đó người ta gọi là trải nghiệm không ma sát, zero friction. Thế nhưng, khi bạn muốn rút ống hút máu ra thì sao? Bọn chúng kích nổ một vũ khí thao túng tàn tật nhất mang tên chế tạo ma sát, friction engineering. Đừng bao giờ ngây thơ nghĩ rằng cái nút hủy bị giấu đi là do công ty cấu hình lỗi máy chủ. Không, hàng trăm kỹ sư thiết kế não bộ của họ được trả lương nửa triệu đô một năm. Chỉ để ngồi tối ưu hóa việc cất giấu cái nút. Hủy đó càng sâu càng tốt. Họ biết thừa một tử huyệt của sinh học con người. Ý chí không phải là phép thuật vô biên, nó là một dạng năng lượng pin có giới hạn. Bạn nghĩ rằng mình chỉ đang chiến đấu với một cái app điện thoại ư? Sai rồi, bạn đang đấu tay đôi với một hệ thống được lập trình rành mạch để vắt kiệt sự kiên nhẫn của bạn. Mỗi một lần bạn đắp lỗi đăng nhập, mỗi một cái thông báo hỏi, bạn có chắc chắn muốn bỏ lại đống dữ liệu tuyệt vời này không? Mỗi một cái tông màu xám nhạt là mở nút cancel để tôn vinh cái nút giữ lại. Đều là những viên gạch ném thẳng vào vạch ý chí của bạn. Căng thẳng tích tụ. Sự mệt mỏi vì ma sát thần kinh dâng cao rành rành. Bộ não nguyên thủy của bạn sẽ tự động khởi chạy làm bài toán cân não. Cơn giận, thời gian, máu dồn lên não lùng sục, tìm cái nút hủy suốt 45 phút đồng hồ. Liệu có đáng giá bằng 15 đô la tiền lẻ mỗi tháng không? Và bộ não chọn sự dễ dãi nhất. Nó đầu hàng. Nó ra lệnh cho bạn trì hoãn. Nó khiến bạn tin rằng việc chịu lỗ 15 đô mỗi tháng là sự lựa chọn ít đau đớn hơn so với sự bực dọc điên tiết hiện tại. Và các nền tảng. Chúng ăn tiền trên 99% những người bỏ cuộc giống y như bạn. Từng 15 đô la tiền lẻ đó gom lại thành hàng tỷ đô la doanh thu dòng mỗi năm từ cái thứ gọi là thuế bắt trọng tội những chàng lười. Thế giới kỷ nguyên số không chém bạn bằng gươm kiếm. Nó chém bạn bằng những lưỡi cưa tàng hình dưới lớp vỏ, chăm sóc khách hàng tự động. Một click để dâng tiền, 7 vòng gửi xe để đòi lại quyền tự chủ. Vậy làm thế nào để sống sót giữa muôn trùng hố đen ăn bám này? Nguyên tắc cốt tử. Đừng bao giờ mang ý chí nhỏ bé của con người ra thi gan với thuật toán. Khách sạn dán ép bạn phải đuối sức đi mở khóa. Hãy khóa luôn từ kho bạc.
Tuyệt đối không giao số thẻ tín dụng chính của bạn cho bất kỳ nền tảng nào có cho tự động gia hạn. Hãy sử dụng những chiếc thẻ ảo, tạo ra số lượng tiền đúng bằng khoản cần thanh toán, rồi tự tay bóp nghẹt mạch máu để nền tảng không bao giờ hút được xu thứ hai. Họ thiết kế trò chơi ép bạn phải chạy đến giã đôi chân chỉ để xin phép đường rút lui. Khi luật chơi đã bị gắn bẫy, vứt bỏ bàn cờ là đòn phòng thủ thượng tôn nhất. Đừng van lại một cỗ máy. Hãy tự đứng lên và cắt đứt ống truyền máu của chúng. Trân trọng bản thân bạn. Hẹn gặp lại.